Có thể nói thì đây chính là khu của dân chơi Quảng Đông đây. Đó, toàn thanh thiếu niên trẻ tuổi thôi và có tiền, đi toàn những chiếc xe xịn để đến đây thôi mọi người ạ. Nỉ khởi gì xua xin chào Việt Nam. Đó, và sau khi dịch thì Linh đã có cái bản dịch sau đây. Thâm Quyến, thành phố tiên phong trong công cuộc cải cách và mở cửa của Trung Quốc. Hơn 40 năm lịch sử xây dựng đô thị đương đại của thành phố này chỉ là một giọt nước giữa đại dương văn minh 5.000 năm của Trung Quốc. Linh sẽ đi đến đằng trước của nó để xem là nó gặp mình nó có biết tránh đường không. Và kia chính là địa điểm mà Linh đang muốn đi tới đây. Đi ở trong thành phố mà như là mình đang đi ở trong một cái công viên ấy, hay là một cái khu rừng ấy. Người Trung Quốc ấy thì nếu mà quý vị khán giả xem và để ý thì quý vị khán giả sẽ thấy rằng là trong buổi trưa ngày hôm nay thì Linh sẽ dẫn quý vị khán giả chúng ta đến với một quán ăn của Việt Nam và có khá là nhiều chi nhánh tại thành phố Thâm Quyến này. Đó thưa quý vị, đây là một con đường gần với khu chợ điện tử Hoa Cường Bắc, chợ điện tử rất là nổi tiếng tại thành phố Thâm Quyến này. Đây cũng là chợ điện tử lớn nhất trên thế giới và hàng ngày thì có rất là nhiều những thương nhân từ khắp mọi quốc gia họ đổ dồn về đây để nhập hàng hóa và sau đó thì đem về phân phối tại thị trường của đất nước của họ. Đó, trong đó thì có những người đến từ Việt Nam của chúng ta. Và đây cũng chỉ mới là ngã tư, một cái góc nhỏ của khu vực chợ điện tử này thôi. Quán ăn nhìn trên bản đồ thì nó ngay gần quanh quanh đây thôi mà tìm mãi vẫn chưa ra. Có lẽ là nó ở trong những tòa nhà cũng nên. Thưa quý vị, là ở cái vị trí của cửa hàng đầu tiên ấy, thì Linh mặc dù đã đi theo bản đồ rồi nhưng mà đến đó thì mãi vẫn không tìm thấy. Vậy nên là Linh đã quyết định là di chuyển đến một chi nhánh khác của cửa hàng này ở một cái địa điểm khác. Chỗ này là gọi là công viên trẻ em. Đó. Và Linh đã phải đi hai cái lai tàu khác để đến được với cái khu vực này. Ở đây thì có những cái tòa nhà nó trông rất là đặc biệt luôn. Không biết là đây là bảo tàng hay là một khu vui chơi nữa. Có lẽ là một hình ảnh của cái bảo tàng thì đúng hơn. Thành phố này nó quá là rộng đi. Mình đã đi rất là nhiều ngóc ngách của thành phố này rồi. Tuy nhiên là nó vẫn chả là gì cả. Chưa ăn thua. Cũng chỉ truyền tải được một cái phần nào đó đến quý vị khán giả về cái thành phố Thâm Quyến này thôi. Nó còn rất là rộng và còn có nhiều những địa điểm mà Linh chưa thể nào mà đi đến được. Hy vọng là cái cửa hàng này nó theo như đúng trên bản đồ sẽ là ở dãy bên này. Đã hơn 14 ngày, 15 ngày Linh có mặt tại Thâm Quyến rồi. Và từ đó là chưa được ăn món ăn Việt Nam nào. Theo như bản đồ thì nó ở trong cái khu vực này. Nhưng mà trong khu vực này thì toàn thấy nào là KFC, Starbucks. Wow, đông vô cùng đông luôn. Ôi, nó còn đông lắm mọi người ạ. Wow, hình như ở trong này có một cái thư viện thì phải. À, không phải thư viện mà là họ đang có một cái chương trình gì ở đây ấy, và người ta đang ngồi ở cái chỗ này để có thể xem cái chương trình, xem phim. Nhưng mà đây là xem phim kiểu miễn phí mọi người ạ. Cứ vào là ngồi thôi, không phải mua vé gì đâu. Đông chưa? Hoạt hình chắc là cho các em nhỏ xem là hợp nhất này. Đông lắm. Thưa quý vị, là Linh đã nhìn thấy nó rồi. Nó ở mặt ngoài kia và chỉ có một cái chữ rất là nhỏ thôi, từ xa xa nhưng mà Linh có thể nhìn thấy được. Mắt cũng khá là tinh. Ở trên tầng 2 mọi người ạ, có một dòng chữ nhỏ nhỏ màu xanh lá cây kia kìa. Đó, ghi là phở Nam. Đó, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng Linh lên tầng nhá. Đó, mãi mới tìm thấy cái quán phở này.
đông người quá. Trong này cũng mát ấy, vậy nên là người dân người ta tập trung vào đây ngồi. Đây, thưa quý vị khán giả, mãi mới tìm được một quán ăn Việt Nam này. Đó, một cô gái mặc trang phục Việt Nam luôn, phở Nam luôn. Nhào. Em là người Việt hay người Trung? Người Trung Quốc à? Của sư Việt Nam rồi. Việt Nam rồi. Ăn gì bây giờ nhỉ? Mình sẽ ăn phở. Ăn phở. Phở nào bây giờ? Có rất là nhiều món, thưa quý vị khán giả, là ở đây có rất là nhiều món, không chỉ là phở đâu mà có cả nem cuốn này, hay là có cả những cái món ăn khác. Đó, nhiều món quá, đang phải rất là suy nghĩ để xem là ăn món gì. Thôi vẫn là ăn phở đi. Phở nào được nhỉ? Chưa. Ăn luôn cái món này. Ok. Đó, mãi thì chúng ta mới tìm được một cái quán phở Nam như thế này. Đó. Ok. Các bạn nữ này rất xinh nhưng mà là người Trung Quốc thôi. Mình thấy rất là đông đây, không rõ là ở đây có người nào là người Việt Nam không. Hình như là toàn người Trung Quốc thôi. Khách hàng hiện tại toàn người Trung Quốc thôi. Thưa quý vị khán giả, là món ăn của Linh đây, 43 tệ. Bạn nữ này, ok, xe. Đó, chúng ta sẽ Thảo liệu của thích tùng. Đó, chúng ta sẽ có một cốc trà để uống, giống như ở bên Việt Nam mình thôi. Có nghĩa là hết nước thì có thể lấy ở kia. Đó. Thưa quý vị khán giả, đây món ăn có giá là 43 tệ. Đó, và tương đương với khoảng là 160.000 cho bát phở này. Lát nữa thì chúng ta sẽ xem là món phở có những gì mọi người nhé. Hiện tại thì cái WeChat của Linh đang bị lỗi, cho nên là phải để người ta quét mình chứ không phải là mình quét người ta nữa. Nì có gì sao của sao不了. Đó, được rồi đây. Đó, 43 tệ mọi người nhé. Xe. Thưa quý vị khán giả, là không phải là không có những gia vị đâu. Đây, có ớt, có chanh đầy đủ đây. Đó, ớt, chanh. Đây là có cà rốt với cả củ cải. Đó, thưa quý vị, đây là bát phở của Linh đây. Thì trong này thì nó có những cái sợi phở. Thì những cái sợi phở này có lẽ là đúng là phở Việt Nam rồi. Và đây, có miếng chả giò chả heo đây. Đó, bò vò viên đây. Hay là húng quế. Đó, và có thêm cả giá đỗ này với cả là hành, cũng như là ở đây thì sẽ có đầy đủ đó, ớt, chanh, hay là đó. Bây giờ thì Linh sẽ vào chanh xuống nhá. Mình thích ăn chua cay, cho nên là đã lấy 2 miếng chanh. Hai miếng chanh. Ok. Đó, đây là một bát gọi là ăn kèm thôi. Chắc là sẽ ngon đấy mọi người ạ. Bát này có giá là 43 tệ, là bát phở đắt nhất trong quán rồi. Mời quý vị khán giả là ăn trưa cùng với Linh. Đúng là phở Việt Nam rồi. Ăn thêm miếng nữa để cảm nhận này. Mặc dù là đầy đủ những cái nguyên phụ liệu cần thiết, tuy nhiên là cái nước dùng ấy, cái nước dùng nó không được đậm đà như ở Việt Nam của chúng ta. Đó. Nhưng mà so với những cái món ăn mì hay là miến, hay là tóm lại là bún phở của Trung Quốc ấy, thì
Linh sẽ hợp với cái khẩu vị này hơn. Đó, thì đương nhiên rồi, mình là người Việt thì mình sẽ phù hợp với món ăn Việt hơn. Còn người Trung Quốc thì người ta cũng sẽ thích món ăn của người Trung Quốc. Đó. Rất là ngon mọi người. 我是回主越南回主，在这里有多少商店？在深圳。深圳大概有10几家。深圳大概有10几家。14。大概14、15、16这样子。14、15。就我也不确定是多少。你穿衣服很漂亮。谢谢。你知道衣服叫什么吗？这是奥黛。áo dài. Đây là áo dài. Đó, đây bạn mặc một cái trang phục Việt Nam rất là đẹp. 老板商店是越南人吗？老板不是越南，研发人呢是越南的。研发这个菜品的。菜品是越南人研发的。OK， 老板不是。老板不是。老板是中国人。你觉得菜品怎么样？Lúc nãy thì mình đã ăn cái món ăn này. Và món ăn này thì rất là ngon. Đó. Linh chấm 8 điểm bởi vì là ở Trung Quốc thì 8 điểm Linh nghĩ rằng là đây là một con số cũng rất là cao rồi. Ngoài ra thì có nhiều những món ăn khác nữa. Đó, bạn mặc trang phục này thì cũng rất là đẹp. 你去过越南语？你去过越没有。上去。OK， 谢谢你。谢谢你。再见。OK， 你可以说xin chào Việt Nam. Xin chào Việt Nam. Xin chào Việt Nam是你好越南. Xin chào Việt Nam. Ok,谢谢你.谢谢. Thưa quý vị, sau khi ăn xong thì Linh cũng díu hết cả mắt rồi. Tuy nhiên là vẫn thôi cố gắng là chúng ta sẽ lại tiếp tục ra ngoài đường và Linh sẽ đưa quý vị khán giả chúng ta đến với những địa điểm khác của thành phố Thâm Quyến. Và kia chính là địa điểm mà Linh đang muốn đi tới đây. Đó chính là tòa nhà cao nhất Thâm Quyến mọi người ạ. Chúng ta sẽ cùng đến đó và xem là ở dưới khu vực đó thì có điều gì ấn tượng và đặc biệt hay không. Hai bạn này. Wow. Hôm nay Linh thấy các bạn nữ, các bạn nhất là những cái bạn còn trẻ học trung học ấy, các bạn ấy lại bắt đầu trang điểm gọi là phối đồ theo phong cách anime của Nhật Bản và ra đường khá là đông. Ồ, trời nắng quá. Nắng nóng kinh khủng. Đây là một khu vui chơi dành cho trẻ em, cho nên là chúng ta sẽ bắt gặp nhiều phụ huynh dẫn các em nhỏ đi chơi. Tòa nhà thì đứng ở đây đã có thể nhìn thấy rồi. Tuy nhiên là không biết là chúng ta nên đi bộ hay là nên đi xe đạp nữa kìa. Đó. Nó rất là ấn tượng luôn bởi vì nó cao một cách gọi là vượt trội so với những cái tòa nhà bên cạnh. Wow. Ở đây lại còn có một cái chỗ nghịch nước. Có một cái chỗ nho nhỏ để các bạn ấy nghịch nước. Có một tí nước này thôi, cũng hay. Trong một cái công viên. Linh suýt nữa quên mất. Lúc nãy Linh đã nói với mọi người là mình muốn vào cái tòa nhà này để mà xem là ở bên trong đó có gì đúng không? Thì ngay bây giờ đây thì chúng ta sẽ vào đây trước đã. Hy vọng là vào trong cái tòa nhà này thì sẽ không phải mua vé hoặc là không phải dùng đến ứng dụng để thanh toán, bởi vì là cái phần mềm của Linh thì hiện tại đang bị khóa. Hôm nọ Linh hỏng máy cho nên là đã bị khóa hết những cái ứng dụng liên quan đến Trung Quốc đó, và bây giờ thì chưa xác thực được hết, cho nên là những cái chức năng nó chỉ sử dụng được rất là hạn chế thôi. Những cái gì mà liên quan đến thanh toán thông thường thì được, nhưng mà để mà quét mã thanh toán thì rất là khó. Chúng ta sẽ đi vào theo lối này thì phải. Ở đây là cái khu vực gì nhỉ? Có phải là để đồ không?
Đó, đúng rồi, đây là một cái nơi để đồ. Chúng ta cũng điền mã thôi. Sau đó là ấn gì đó thì là những cái gọi là ô để đồ này thì nó sẽ mở ra. Sau đó thì mình để đồ và đi vào trong. Đây này, ví dụ như là đây L26 này thì hình như là đã có người L27 nhá. Đó, xong rồi chúng ta sẽ điền cái mật khẩu. Đây. Sau khi Linh ấn đây, đó thì nó mở ra và mình để đồ của mình vào trong thôi. Đó, Linh cũng chỉ thử thôi nhưng mà đồ Linh sẽ đem theo. Đó. Rất là tiện lợi luôn. Mình ấn ở đây gọi là giống như kiểu là mình ấn cái mật khẩu ấy, đó, để mà mình nhớ, xong rồi sau đó thì cất đồ mình vào, đến lúc quay ra mình lấy thì là mình điền vào, vậy là xong. Chúng ta sẽ đi vào trong. Hình như là không mất vé gì đâu mọi người ạ. Chả thấy ai gọi là thu vé hay là bán vé gì đâu. Chỉ là kiểm tra hành lý thôi chứ không phải là kiểm tra những cái liên quan đến vé gì đâu. Đó. Ui, trông hoành tráng thế, ấn tượng chưa? Đó, thưa quý vị, đây có lẽ là một cái bản giới thiệu mô tả về thành phố Thâm Quyến hoặc là về cái khu vực này. Đó, và sau khi dịch thì Linh đã có cái bản dịch sau đây. Thâm Quyến, thành phố tiên phong trong công cuộc cải cách và mở cửa của Trung Quốc. Hơn 40 năm lịch sử xây dựng đô thị đương đại của thành phố này chỉ là một giọt nước giữa đại dương văn minh 5.000 năm của Trung Quốc, nhưng đã tạo nên một trường hợp độc đáo trong lịch sử đô thị toàn cầu. Quy hoạch là động lực chính của kỳ tích Thâm Quyến. Thâm Quyến là sự kết hợp giữa chính quyền tiên phong, thị trường mở và một xã hội tiến bộ. Nơi đây cũng là sự hội tụ của hệ sinh thái, núi non và biển cả, văn hóa nhập cư và tinh thần đổi mới. Thông qua quy hoạch, Thâm Quyến kết hợp các yếu tố phức tạp để đạt được sự cộng sinh của vạn vật, sự phát triển chung của thành phố và tầm nhìn chung. Thưa quý vị, và cái hình ảnh mà quý vị khán giả đang thấy trước mắt đây, đó là hình ảnh của một đám mây được điêu khắc bằng thép không rỉ mọi người nhé. Họ điêu khắc hoàn toàn là thủ công và được lắp đặt tại thành phố Thâm Quyến này vào năm 2016 đó. Và công trình này thì do nhà thiết kế nổi tiếng thế giới, một công ty của Áo đó, được lắp đặt tại Bảo tàng nghệ thuật của Thâm Quyến đó. Và kích thước của tác phẩm điêu khắc này là cao 28 m và rộng tới 40 m, được làm bằng thép không rỉ 316 với bề mặt đánh bóng gương và cấu trúc nội thất bằng thép carbon. Và toàn bộ mô hình được rèn bằng bảng điều khiển cong kép bằng thép không rỉ, có độ dày 6 mm và được hàn với nhau bằng cách xử lý liền mạch. Nó là một tác phẩm nghệ thuật kiến trúc trong nhà, cũng được tăng độ khó của việc lắp đặt vì không gian hạn chế của nó. Việc hoàn thành tác phẩm điêu khắc này là sự kết hợp giữa nghệ thuật và kiến trúc. Nó cũng cho thấy quá trình rèn luyện tuyệt vời. Đó. Ánh sáng thì được lấy từ bên ngoài tự nhiên luôn mọi người ạ. Đó. Và khi kết hợp với cái khu vực đám mây bằng thép không rỉ này thì nó lại càng trở nên là độc đáo và đẹp mắt nữa. Ở đây có lẽ là đang chiếu những hình ảnh về Thâm Quyến ngày xưa. Đó, và có từng cái mốc thời gian cụ thể luôn đây này. Đó. Ngày xưa thì cái khu vực này xuất phát là từ một làng chài mọi người ạ. Và ngay bây giờ thì họ đã trở thành một cái thủ phủ công nghệ. Wow. Những cái bảng màn hình treo kìa. Wow, dưới kia lại có trình diễn ánh sáng nữa mọi người ạ.
Thôi bây giờ thì chúng ta lại đi xuống dưới và ra ngoài để đi đến địa điểm khác mọi người nhé. Chúng ta sẽ cùng nhau, cùng Linh đi đến với tòa nhà cao nhất của Thâm Quyến. Ở đây có một cái xe robot đi quét sân này mọi người. Đó, chỉ khi chúng ta đến với sân chân thành phố Thâm Quyến này thì chúng ta mới thấy những cái thiết bị công nghệ như vậy thôi. Linh sẽ đi đến đằng trước của nó để xem là nó gặp mình nó có biết tránh đường không. Nào, chờ một chút. Chờ một chút. Đó, thấy chưa? Nó thấy Linh cái là nó dừng luôn. Xem nó có đâm mình không? Nó tránh đường ấy. Đấy, nó tránh đường ấy. Đó. Kìa cái bánh nó đánh lái sang bên kia kìa. Đó. Thôi, nhường đường cho nó đi. Đó, hàng ngày thì nó cứ đi loanh quanh ở trong cái khu vực như thế thôi. Để cho nó, đây này, quét những cái lá này. Hút, vừa quét vừa hút. Mình vẫn đang thắc mắc tò mò là làm sao nó biết để nó có thể là không đi ra ngoài đường nhỉ? Mà nó cứ quanh quẩn ở trong cái khu vực là cái sân này nhỉ? Tại vì ngay đường phố thì ngay đây rồi. Lúc nãy thì Linh đã thấy nó đi ra đến tận mép ngoài kia rồi. Nhưng mà sau cùng thì nó lại lại đi vào đây. Đây, nó đang phi về hướng Linh đây. Xem nào. Đó. Mình đứng yên, nó sẽ tự tránh. Vấn đề là mình không hiểu tại sao nó không ra ngoài đường. Liệu có người điều khiển từ xa không vậy? Chắc là không đâu. Làm con này ra rồi lại còn ngồi điều khiển từ xa thì cũng mất công lắm. Từ đây để đi đến đó cách khoảng 1,5 km và có lẽ là vẫn cứ phải thuê một chiếc xe thôi. Đường phố rất là nhiều cây xanh, giờ bóng mát luôn mọi người ạ. Chim còn hót líu lo luôn. Đi ở trong thành phố mà như là mình đang đi ở trong một cái công viên ấy, hay là một cái khu rừng ấy. Đẹp lắm, đường phố đẹp lắm. Đây, chúng ta sẽ đi đến với tòa nhà kia kìa. Đó. Tòa nhà này thì có tên là Trung tâm Tài chính Bình An mọi người ạ. Đó. Tòa nhà biểu tượng của thành phố này với chiều cao là 599,1 m, là tòa nhà cao nhất của thành phố Thâm Quyến. Wow, con đường, cái cây cầu vượt này cũng rất là đẹp đây. Họ trang trí trồng những cái khóm hoa cực kỳ đẹp mắt luôn. Xung quanh đây thì toàn là những cái tòa nhà như thế này thôi mọi người ạ. Toàn là những cái tòa nhà kính ở bên ngoài. Cả một khu này có lẽ là một khu về trung tâm tài chính luôn, chứ không chỉ riêng rẽ là một cái tòa nhà cao ngoài kia. Đó. Đi đến đây là không thấy đường sang luôn mọi người ạ. Cái đoạn đường này là dành cho ô tô thôi, chỉ dành cho ô tô thôi. Và có lẽ là mình phải đi tìm một cái đường đi xuống bên dưới hầm, có lẽ là như vậy, thì mới có thể sang được đường. Linh đang bước qua cái đường hầm ở bên dưới. Ui, nó rộng lắm ấy mọi người ạ. Cứ như là mình đang ở sân bay luôn ấy. Đây còn có cả một cái gọi là băng chuyền ấy, để chúng ta có thể là đứng trên này luôn này. Giống như là đang đi ở sân bay vậy.
Wow, cao lắm ấy mọi người ơi. Bây giờ thì chúng ta hãy cùng Linh vào đến chân của tòa nhà này và khám phá những cái khu vực xung quanh của nó, cũng như là thành phố dưới lòng đất, dưới tòa nhà cao nhất của thành phố Thâm Quyến mọi người nhé. Đây là những chiếc taxi màu xanh dương và màu trắng kết hợp với nhau này. Đây là đặc trưng của thành phố Thâm Quyến. Và mỗi khi mà mở cửa ấy, thì mất 10 tệ mọi người nhé. Phí mở cửa là 10 tệ. Đó, thưa quý vị, đây là một góc của khuôn viên tòa nhà Trung tâm Tài chính Bình An. Đây là tòa nhà cao nhất của thành phố Thâm Quyến thuộc tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc. Tòa nhà này có chiều cao lên tới 599,1 m và có tất cả là 118 tầng nổi, 5 tầng hầm. Đó, rất là cao luôn. Và đây là một góc khuôn viên của nó. Bây giờ đây thì Linh sẽ đi xung quanh cái khu vực khuôn viên của tòa nhà này. Đó, đi xuống bên trong và đi cả bên dưới của khu vực tòa nhà này luôn. Chúng ta sẽ bắt đầu từ đây mọi người nhé. Đây là Coco Park. Đó, một trong những tòa nhà nằm trong cái khuôn viên của trung tâm tài chính này. Tất cả những gì có thể thấy ở trên mặt đất thì bên dưới lòng đất họ đều có cả mọi người ạ. Wow, ngoài này cũng rất là đông. Đẹp chưa? Đẹp quá, cách thiết kế của cả cái khu này trông đẹp mắt quá. Dưới này thì lại là một cái nơi tổ chức một cái sự kiện gì đó ở trong cái ngôi nhà này. Vậy nên là mọi người đang xếp hàng dưới này đây. Đó, một vòng khuôn viên nó như thế này đây. Đó, ở trên kia này lại có một cái hình anime khác này. Có một vài người cũng đang chụp hình ở trên đó. Đông vui nhộn nhịp lắm. Trong khi bây giờ đang là giữa buổi chiều thôi, còn trời còn đang nắng đây. Một cái cầu thang và phía trước là tòa nhà cao nhất của Thâm Quyến luôn. Buổi tối khi mà cái tòa nhà này bật cái ánh điện lên và chúng ta đi lên cầu thang từ chỗ này lên và quay một cái đoạn video ngắn thì chắc chắn là video này rất dễ đạt xu hướng, bởi vì nó quá là ấn tượng đi. Đó, xa xa là những cái chung cư kìa. Đó, những cái chung cư đó là những cái chung cư của người dân người ta sinh sống. Ở ngoài Linh thấy cũng treo quần áo rất nhiều luôn. Đây, Linh lên đến cái tầng cao nhất của cái khu vực này rồi đây. Đẹp. Nhìn cái góc nào cũng đẹp luôn. Người Trung Quốc ấy thì nếu mà quý vị khán giả xem và để ý thì quý vị khán giả sẽ thấy rằng là đa phần họ ăn mặc rất là đơn giản nhé. Họ ăn mặc rất là đơn giản chứ không cầu kỳ đâu. Mình thấy ăn mặc đơn giản lắm. Còn thỉnh thoảng đôi khi cái tỷ lệ đó thì chiếm ít hơn là những cái bạn mặc trang phục kiểu anime, cầu kỳ này, hoặc là mặc trang phục đẹp hơn mọi người. Nhưng mà cái tỷ lệ đó rất là ít luôn. Còn đa phần là mình thấy là từ người già đến người trẻ, khi mà đi trên tàu điện ngầm ấy, mới nhận ra là họ ăn mặc đơn giản lắm, không gọi là phô trương đâu. Người Trung Quốc mình thấy là như vậy. Đây là ga Khương Hạ Bắc. Trước đó thì Linh đã quay một tập về nhà ga này rồi. Và hôm nay để mà đi đến cái địa điểm mà Linh muốn đi thì mình sẽ phải đi qua đây trước. Đó, hiện tại là 9 giờ quá buổi tối rồi mọi người nhé. Nhưng mà đây vẫn còn rất là nhiều những người trẻ, người lớn tuổi họ tập trung đứng tại đây để có thể là chụp hình với khu vực nhà ga này. Đây là một nhà ga cực kỳ ấn tượng và bắt mắt luôn. Đó, dù đi qua đây bao nhiêu lần đi chăng nữa thì mình vẫn phải rất là khâm phục và ngưỡng mộ cái khu nhà ga này của Thâm Quyến, Trung Quốc. Nó được xây dựng quá là đẹp mắt đi. Tuy nhiên là bây giờ thì mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng Linh đi ra hướng bên ngoài thôi. Và chúng ta sẽ lên một cái điểm
đến ở ngay bên ngoài khu vực nhà ga này. Đó cũng là một khu vực dành cho rất là nhiều những người trẻ họ đến đó mỗi ngày. Không chỉ là những người thâm quyến đâu, mà là những người ngoại quốc nữa. Đó. Chúng ta vẫn sẽ đi xuống đây và lại lên cái hướng cầu thang bên kia, rồi thì đi ra một cái lối một cái lối ra. Nhà ga này thì như hôm nọ Linh có nói rồi, có 23 lối ra tất cả. Vậy nên là chúng ta có thể là đi ra đi vào ở bất kỳ điểm đến nào. Tuy nhiên là chúng ta sẽ chọn một cái lối ra vào mà thuận tiện với con đường của mình nhất. Quý vị khán giả thấy đông không? Quá đông luôn, gần như là kín người luôn. Đó. Đây là đoàn tàu Line 14. Ở đây thì có mấy cái đoàn tàu, mấy cái line tàu đi qua đây luôn. Đó là Line 2, Line 8, Line 10, 12, 14 thì phải. Đó. Ở Trung Quốc thì họ sẽ được nghỉ cái dịp lễ Quốc Khánh này kết hợp với dịp nghỉ lễ Trung Thu luôn. Người ta sẽ nghỉ từ ngày mùng 1 cho đến ngày mùng 8 tháng 10 mọi người nhé. Và đây là ngày đầu tiên mà họ được nghỉ. Đây mới là ngày đầu tiên thôi. Khi mà đi đến đây mình mới nhớ ra là hôm trước chưa kịp quay khu vực này vào buổi tối. Thì buổi tối cái con mắt nó sẽ như này đây. Đó. Ban ngày ấy thì là ánh sáng từ ngoài trời, ánh sáng tự nhiên sẽ chiếu xuống ở những cái gọi là những cái vòm như thế này để lấy ánh sáng hoàn toàn tự nhiên từ bên ngoài. Còn đến buổi tối thì không còn ánh sáng đó nữa, thì nó lại giống như là một cái gọi là trong mắt đen ấy. Đó, rất là ấn tượng và thú vị luôn. Rất là đẹp nhỉ. Một cái nhà ga về tàu điện ngầm. Hy vọng rằng là trong tương lai không xa thì Việt Nam của chúng ta sẽ cũng có những cái tuyến đường nó thuận tiện như thế này để người dân của chúng ta có thể là dễ dàng hơn trong việc di chuyển và hạn chế được cái tắc đường. Đó. Trên một cái đồng xu như này thì có thông tin là Shenzhen Metro này. Đó. Ở mỗi thành phố thì họ thiết kế những cái này nó cũng có phần khác nhau. Có những thành phố thì nó giống như là cái thẻ, và thực tế là mình hoàn toàn có thể là mua cái việc là di chuyển này bằng cách khác. Đó là sử dụng cái phần mềm thanh toán, và mình sẽ mua gọi là một cái thẻ ở trên đó luôn, gọi là thẻ từ ấy. Đó, đến đây là mình quét cái là được. Hoặc là cũng có thể dùng cái app luôn và quét trực tiếp bằng cái mã ở trên app là được. Tuy nhiên là Linh thì quen với cái việc sử dụng cái này rồi, cho nên là cứ mua cái này thôi. Có lẽ là mình cứ lên trên này đi đã. Bởi vì là bây giờ phải lên trên thì mới định vị được. Chứ còn ở bên dưới lòng đất như vậy là nó chỗ nào cũng giống chỗ nào thôi. Đó, lên xuống thì đều có những thang cuốn như vậy, cho nên là nó nhẹ nhàng thôi. Người già hay là người trẻ, thanh niên hay là trẻ em thì đều đi được thoải mái. Đây rồi thưa quý vị, sau khi mà lên trên ấy thì Linh đến một cái khu như thế này. Ở đây thì cũng có rất là nhiều những cái cửa hàng với đầy đủ sắc màu luôn. Những cái cửa hàng đồ ăn nhanh, McDonald's này. Ở trên này có lẽ là sẽ có một cái quảng trường trung tâm đấy mọi người ạ. Tại vì hôm trước khi mà quay về cái tập liên quan đến khu vực nhà ga này thì Linh đi theo một cái lối ra khác, và sau đó thì cũng khi mà ra ngoài thì mình đã thấy là nó rất là đặc biệt. Vậy nên là mình quyết tâm là hôm nay quay trở lại đây. Tuy nhiên là lúc nãy đến đây Linh lại đi theo một cái lối ra khác nữa, cho nên là mới thông ra cái con đường này. Do là nó có quá là nhiều lối ra, và hôm trước thì mình cũng đi theo kiểu là đi linh tinh thôi, cho nên là không thể nhớ được là hôm đó Linh đã ra bằng cái lối ra nào.
Thời tiết hiện tại thì khoảng 27, 28 độ. Nó cũng rất là mát mẻ thôi. Trời trong những ngày hôm nay thì cũng không mưa nữa. Có mấy ngày đầu tiên khi mà Linh đến với khu vực này thì trời đổ rất là nhiều cơn mưa. Tuy nhiên là sau đó thì những ngày này thì lại nắng rồi. Ban ngày thì nắng và tối thì mát mẻ. Đấy, hôm trước thì Linh cũng đã đi qua đây rồi. Và lúc đó là ban ngày. Tuy nhiên là hôm nay Linh quay trở lại đây vào buổi tối. Đó, với hy vọng là sẽ tìm thấy những hoạt động thú vị ở cái khu vực xung quanh đây. Thực sự phải nói là họ có một cái gọi là mắt rất là tinh tế và nghệ thuật luôn đấy. Khi mà chúng ta sang với Trung Quốc chẳng hạn thì Linh thấy những cái công trình về công cộng của họ ấy, Linh thấy rằng là nó rất là bắt mắt. Đó, phải nói là họ có mắt nhìn đấy. Những cái người mà liên quan đến gọi là kiến trúc, quy hoạch, xây dựng gì đó của thành phố ấy. Tóm lại là đấy, thì họ thực sự là có mắt nhìn. Cho nên là những cái công trình mà công cộng ở Trung Quốc thì nó quá là ấn tượng luôn. Và nhìn là chúng ta sẽ muốn là phải check in, phải chụp hình kiểu như thế. Vì Thâm Quyến không phải là thành phố du lịch, cho nên là đến với Thâm Quyến ấy, thì chúng ta sẽ không thường xuyên bắt gặp những cái bạn nữ mặc những cái trang phục cổ trang, giống như kiểu là Linh đi đến những cái khu phố đi bộ hay là những trung tâm của thành phố khác và nhìn thấy các bạn ấy đấy mặc cổ trang này rồi thì chụp ảnh này kia đâu. Chủ yếu những người ở Thâm Quyến này thì có lẽ rằng là vẫn là những người Thâm Quyến là chính thôi. Đó, những người sinh sống tại đây, làm việc tại đây vậy thôi. Chứ còn khách du lịch thì ít khi đến những thành phố giống như là thành phố này. Mà họ thường nếu mà đến Quảng Đông ấy, thì họ sẽ đến ví dụ như là đến Quảng Châu chẳng hạn. Đó, ở Quảng Châu thì sẽ đẹp hơn nếu mà nói về du lịch. Còn Thâm Quyến này là gọi là trái tim kinh tế của Quảng Đông, họ sẽ thiên về kinh tế hơn. Và thưa quý vị, kia, tòa nhà kia đẹp chưa? Rất là nhiều những tòa nhà đẹp chứ không chỉ là tòa nhà đấy đâu. Đó, khi mà chúng ta có flycam và chúng ta bay ở trên cao với một cái góc nhìn rộng hơn thì có lẽ rằng chúng ta sẽ thấy khu vực này nó cực kỳ là đẳng cấp và phát triển. Đấy, toàn là nhà chọc trời thôi. Trung Quốc này kể ra nghỉ cũng nhiều thật. Họ nghỉ thứ Bảy, Chủ nhật này. Sau đó thì là những ngày lễ thì họ cũng nghỉ rất nhiều. Nghỉ có khi nhiều hơn Việt Nam đấy mọi người ạ. Về cơ bản ấy, nếu mà quý vị khán giả đến với Trung Quốc nhiều lần, tiếp xúc với nhiều người thì quý vị khán giả sẽ thấy rằng là những cái người Trung Quốc ấy, thì thực tế là họ cũng giống như là những người Việt Nam mình thôi. Cũng đều rất là lành tính, Linh thấy như vậy. Chứ không phải là cái gì nó kinh khủng, kinh điển như là nhiều người đồn đoán đâu. Hầu hết là những người Linh gặp thì đều là những người rất là lành tính. Chưa gặp một cái trường hợp nào gọi là gây cái sự khó chịu cho mình cả trong cái hành trình mà quay YouTube tại Trung Quốc. Có một điểm khác biệt giữa Trung Quốc và Việt Nam chúng ta rất dễ nhận ra trong những ngày lễ, đó là ở Trung Quốc thì chúng ta sẽ ít thấy người ta treo cờ. Đó, giả sử như là những cái nhà chung cư đây, đó, không thấy treo cờ luôn. Hay kể cả là bên ngoài đường thì cũng như vậy, rất ít luôn. Nó sẽ tùy một số con đường rồi, nhưng mà tuy nhiên là nếu mà như ở Việt Nam, ở những cái thành phố lớn như vậy thì Linh thấy là cái hình ảnh cờ đỏ sao vàng của chúng ta thì gần như là khắp mọi nơi đều có thể bắt gặp. Chưa kể là nói đến cái việc là mỗi nhà dân đều treo một lá cờ. Ở Trung Quốc thì không như vậy đâu. Trung Quốc thì họ ở những khu vực là con đường chính, con đường lớn ấy, thì họ treo. Đó. Còn đây, nhà dân này kia thì chung cư này kia thì gần như là không thấy luôn.
Tuy nhiên là không thể nói là bởi vì chúng ta treo cờ cho nên là chúng ta yêu nước hơn họ đâu mọi người ạ. Người Trung Quốc cái tự tôn về dân tộc của họ rất là cao. Và có lẽ là Trung Quốc và Việt Nam là hai đất nước có lòng tự tôn dân tộc cao nhất. Linh thấy như vậy luôn. Tóm lại là người của quốc gia nào thì đương nhiên là họ sẽ yêu cái quê hương đất nước của họ thôi. Mình thì mình là người Việt Nam cho nên là mình yêu Việt Nam. Họ là người Trung Quốc thì họ cũng rất là yêu Trung Quốc. Đó. Nhìn kìa, hoành tráng chưa? Tốn điện ghê. Đó, xung quanh nó là như thế này đây. Ở Thâm Quyến này là rất ít khi bắt gặp bán hàng vỉa hè giống như những thành phố khác mọi người nhé. Ở những thành phố khác ấy, thì quý vị khán giả sẽ thấy Linh thỉnh thoảng là cứ đi ở đường như này này sẽ gặp những cái xe bán hàng. Ví dụ là đồ ăn, đồ uống, đó, những cái xe ba gác bán hàng. Còn đây thì hiếm lắm. Đây này, đi mãi thì mới thấy một người dám gọi là dừng xe ở đây để bán mì. Đây là bán mì. Rất là ít bắt gặp cái hình ảnh này tại thành phố Thâm Quyến đấy mọi người ạ. Đẹp quá mà không rõ là nó sẽ dẫn đi đâu cơ. Mấy ngày hôm nay thì Linh phải đạp những chiếc xe như thế này đây để đi khắp cái thành phố Thâm Quyến này. Nói là đi khắp cho sang mồm vậy thôi chứ còn chỉ đi được một phần, một góc rất là nhỏ của cái thành phố này. Nó rộng lắm. Ui, quý vị khán giả ơi, hãy nhìn xung quanh đây. Nhìn những cái tòa nhà này. Nhìn những tòa nhà từ xa này. Đó. Nó như thể là đã được set up ánh đèn riêng ấy. Vậy nên là lúc mà nó màu xanh là nó xanh một loạt luôn. Đó. Xong rồi lúc nó có màu khác thì nó cũng lại một loạt luôn. Wow. Ở đây thì chúng ta sẽ gặp nhiều siêu xe lắm. Vừa rồi là một con xe hình như là Lamborghini. Rất là ồn ào luôn. Có vẻ như là nhiều người cũng thích đứng tại khu vực này để có thể là chụp hình. Wow. Trông kìa. Đó. Quá là hiện đại và phát triển luôn. Một góc nhỏ của Thâm Quyến thôi mọi người ạ. Đấy, chỗ này thì mình lại thấy một con Lamborghini. Đúng không? Lambo đấy. Đẹp chưa? Toàn là của đại gia, của thiếu gia thôi. Đây này, của tỷ tỷ này. Tỷ tỷ này. Đó. Toàn xe đẹp nữa chứ. Bên này cũng vậy. Toàn những người đẹp thôi. Đây là giới có tiền. Mình nghĩ rằng là như vậy. Họ đang tập trung tại đây và vô tình là mình đi qua cái con đường này thôi. Đây là các bạn trẻ gọi là có tiền của Thâm Quyến hoặc là của Trung Quốc đây. Họ đang vui chơi tại đây đây. Đó. Đẹp lắm. Đó, góc này đẹp chưa? Ồ, góc này rất đẹp đấy mọi người ơi. Không rõ là hình như là mình đã thấy cái hình ảnh của cái góc nhìn này ở trên một kênh TikTok nào đó rồi thì phải. Trông phải nói là quá là ấn tượng đi. Có thể nói thì đây chính là khu của dân chơi Quảng Đông đây. Đó. Toàn thanh thiếu niên trẻ tuổi thôi. Và có tiền. Đi toàn những chiếc xe xịn để đến đây thôi mọi người ạ. Cửa hàng Huawei đẹp chưa mọi người ơi?
Góc hình nào trông cũng rất là sang chảnh luôn. Dior này, đó, đẹp lắm. Đứng tại những cái vị trí này để chụp hình thì quá là phù hợp với các bạn trẻ luôn. Cả cái khu này toàn là những tòa nhà kiểu như thế thôi mọi người ạ. Toàn là những tòa nhà với lấp lánh ánh đèn đủ màu sắc luôn. Và với cái thiết kế kiểu như vậy thì lại rất là thu hút những người trẻ nữa. Cũng giống như là cái tòa nhà phía trước Linh đây cũng vậy đây. Một cái tòa nhà có hình trái tim ở bên ngoài, cho nên là nó quá là đẹp luôn. Đẹp mắt thật sự. Ở ngay bên này đây thì còn có một cái công trình về đài phun nước. Nó giống như là một cái thác nước nhân tạo ấy mọi người ạ. Wow, đẹp thế. Wow. Ui. Những dòng nước nhân tạo thôi nhưng mà cực kỳ là ấn tượng luôn. Wow. Đẹp quá. Mình mới nhận ra là hóa ra dưới này có rất nhiều những chiếc máy bay không người lái ở đây. Thưa quý vị, là có lẽ chưa đến giờ người ta trình diễn cái tiết mục máy bay không người lái đâu. Đây chỉ đơn thuần là họ đang kiểm tra thôi. Và một lát nữa họ mới biểu diễn cái đó. Vậy nên là mình sẽ cố gắng chờ đây luôn để có thể là xem cái chương trình này luôn. Đó.
Và khi mà đứng tại đây để xem tiết mục này thì Linh có nhìn sang cái góc kia thì thấy một cái cửa hàng tập trung rất là đông người. Không rõ đó là họ đang trưng bày những cái thiết bị về công nghệ hay là một cái đồ chơi hay là gì đó. Tuy nhiên là Linh thấy có rất là nhiều người trẻ. Còn bây giờ thì Linh sẽ tìm cái đường để xuống dưới đó để mình giải đáp cái thắc mắc, cái tò mò của mình mới được. Đó, mình đã xuống đến cái phía dưới. Lúc nãy thì Linh đứng ở phía trên. Wow, cửa hàng bàn phím đẹp quá. Một cửa hàng bàn phím cơ mọi người ạ. Đây, Linh đã đến cái cửa hàng mà lúc nãy mình đứng ở bên trên cao nhìn xuống đây. Không rõ là về cái gì mà tại sao có thể tập trung đông người đến như vậy. À, hóa ra là đây là mô hình của đây, có một chuyến tàu trên cao giống như là ở Trùng Khánh này. À, giống như ở Vũ Hán thì đúng hơn. Đó. À, vì ở trên cái tàu trên cao nó có gắn cam cho nên là đây nó sẽ quay xuống một cái màn hình như thế này này. Đó. Nó sẽ thấy mọi người bên dưới. Đây là điêu khắc mọi người ạ. Cái máy này là để nó khắc thành những cái hình thù như vậy này. Có lẽ là chúng ta sẽ vẽ vời ở trên máy tính, sau đó thì nó sẽ khắc ra những cái hình thù như thế. Đó. Không rõ là máy gì luôn. À, hóa ra ở đây là mình có một cái bảng điều khiển ở đây để chúng ta có thể điều khiển những chiếc xe ở bên trong đó. Đấy, Linh thấy cái em này em đang chơi này. Cậu em này thì đang sử dụng cái điều khiển bên ngoài này để có thể là đó, điều khiển cái con xe ở trong. Một chiếc xe nâng. Đó, đây có một thanh kiếm mà bạn này đang quay này. Cô Lượng Không. Đây là một cửa hàng về trà. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy rất là nhiều những cái ấm trà đẹp mắt. Đó. Và những cái loại trà luôn. Rất là đẹp luôn. Có thể là sẽ rất là đắt tiền đây. Đó. Đẹp mắt quá.
Mình cũng vào xin một miếng nào. Hai em gái bán bánh rất là xinh luôn. Trung Quốc họ xây dựng những thành phố dưới lòng đất hay thật. Thứ nhất là vừa giải quyết cái việc là tắc nghẽn ở trên đường xá. Thứ hai là nó rất là tiện lợi cho người dân. Đó, đây là những gì mà diễn ra tại lòng đất của thành phố Thâm Quyến mọi người nhé. Nó quá là ấn tượng và choáng ngợp đi. Về độ đẹp mắt, về kiến trúc. Còn đây là chúng ta nếu mà đi tiếp thì có lẽ là sẽ đến một ga tàu điện ngầm ở bên dưới này. Và có lẽ là Linh cũng sẽ từ đây để quay trở về với khách sạn của mình thôi. Thưa quý vị, Linh đang bước về gần với khu vực khách sạn của mình. Và đây, thưa quý vị khán giả, đây là một con xe rất là đẹp mắt này. Đây là xe Porsche. Đó, ở đây thì chúng ta sẽ thấy vài con xe đẹp lắm. Bên này thì chúng ta sẽ thấy một cái chiếc xe có 2 biển số mọi người ạ. Đó, XZ3886 này. Đó, và Z707 này. Đẹp chưa? Đây là xe của thương hiệu gì nhỉ? Cũng không rõ nữa. Đây. Nhưng mà xe này còn đẹp hơn rất là nhiều luôn. Con Bentley. Đây. ICHK 8888 và Z98E8. Ui, đẹp lắm. Wow, quá là đẹp mắt luôn. Không biết là bao nhiêu tiền nữa. Và quý vị khán giả có biết là tại sao cần đến 2 biển số không? Bởi vì đây là những phương tiện thường xuyên qua lại giữa đại lục Trung Quốc và các đặc khu hành chính giống như là Hồng Kông hay là Macau chẳng hạn. Và cái việc là họ cần đến 2 biển số là bởi vì giữa Trung Quốc đại lục này, những cái vùng và Hồng Kông, Macau là những cái vùng lãnh thổ thuế quan riêng biệt, với hệ thống về pháp luật giao thông thì nó cũng khác nhau. Đó. Và giả sử như là giữa Trung Quốc đại lục và Hồng Kông ấy là gọi là một quốc gia 2 chế độ mà, cho nên là họ cần thiết là phải có 2 cái biển số như vậy. Và bản thân khi mà chúng ta đi đến với Trung Quốc chẳng hạn thì để mà sang Hồng Kông là chúng ta vẫn phải xin thêm một cái visa Hồng Kông nữa mọi người nhé. Đó là lý do mà tại sao đợt này Linh đã đến Thâm Quyến và đã đến giữa cái khu vực cửa khẩu La Hồ. Đó là một cửa khẩu kết nối giữa Thâm Quyến và Hồng Kông. Tuy nhiên là không thể qua được bởi vì là mình không có visa Hồng Kông. Nó chưa xin được. Sau này nếu mà xin được thì chắc chắn là Hồng Kông cũng sẽ là một cái điểm đến mà Linh đang rất là mong chờ để mình có thể là đến được đó vào một ngày sớm nhất trong tương lai. Đó, và mặc dù đây là khu vực rất là gần với khách sạn của Linh rồi, tuy nhiên là cái video này chưa kết thúc đâu mọi người ơi. Linh muốn dẫn quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng lên ngắm nghía cái con đường ở gần với khách sạn này của Linh. Đó. Mặc dù là bây giờ cũng khá là muộn rồi, bây giờ phải tầm 23 giờ rồi, 22 giờ 47 phút rồi. Đó. Cũng khá muộn rồi cho nên là nó không còn được đông đúc như vào buổi chập tối nữa. Tuy nhiên là hy vọng rằng vẫn có những cái gì nó thú vị để quay chia sẻ đến quý vị khán giả. Bởi vì đây là một con đường nho nhỏ thôi nhưng mà gần như là nó cũng đầy đủ mọi thứ luôn. Và khi mà đi ở cái con đường này thì chúng ta sẽ cảm nhận được rõ rệt một cái đời sống văn hóa nó rất là gần gũi. Đó. Khu vực này có tên là Hoàng Pẩy Lính. Hoàng Pẩy Lính. Đó. Một cái đoạn đường rất nhỏ, rất ngắn thôi nhưng mà chúng ta sẽ thấy những cái cửa hàng nho nhỏ, từ cửa hàng bánh ngọt này, những cái cửa hàng liên quan đến những đồ chân gà tẩm ướp này. Đó, đủ thứ luôn, những tiệm tạp hóa. Đấy. Hay ví dụ như ở bên này đi là những cái cửa hàng tạp hóa khác, cũng như là những cái ngóc ngách để dẫn vào cái khu nhà của mọi người. Đây là một tiệm cắt tóc này. Cắt tóc gội đầu. Một tiệm bán đồ khô. Đây là hoa quả, nước ép hoa quả. Ở trên này còn có một con đường khác nữa cơ. Đây, lên đến trên dốc này này thì sẽ đến một con đường khác. Và trên này thì cũng có rất là nhiều hàng quán luôn. Mình khá là bất ngờ khi mà đến đây và mình thuê khách sạn và mình nhận ra cái con đường này. Đó, một cửa hàng về
những cái đồ nhúng. Ở Trung Quốc là người ta hay ăn kiểu này lắm. Hay như ở bên này thì là có đùi gà, đùi vịt này, xúc xích này. Đó. Buổi tối thì là những người dân họ sẽ để xe ở bên ngoài như này luôn. Đây chính là một trong những hình ảnh của những con hẻm tại Thâm Quyến của Quảng Đông, Trung Quốc mọi người ạ. Đó. Nó cũng như Việt Nam mình thôi. Đó, những con hẻm thì ở đâu thì nó cũng như thế thôi. Buổi tối thì người ta để xe ở ngoài luôn. Không thấy ở đây có những cái sạc điện. Có lẽ là họ sẽ sạc ở một cái vị trí khác. Những cái khu vực công cộng chẳng hạn thì ở đó đều có những cái trụ sạc điện. Và chỉ cần quét mã bằng một cái ứng dụng thanh toán ở đây thôi, họ đã tích hợp hết rồi. Đó, sau đó thì sạc ở đó. Một cái cửa hàng về hàu. Một con ngõ nhỏ thôi nhưng mà chúng ta cảm nhận rõ hơn về cái đời sống của thành phố này. Còn khi đi đến những nơi sang trọng quá, sang chảnh quá như những cái thước phim lúc nãy Linh vừa đi ấy, thì chúng ta sẽ chỉ thấy là ồ ạt và choáng ngợp mà thôi. Đó, nhưng mà nó sẽ không được gần gũi và cảm giác là ấm cúng thân thiện như những con phố như thế này. Bây giờ thì khá là muộn rồi cho nên là dòng người ở trên cái con đường này nó không còn đông vui nữa. Lúc chập tối thì con đường này đông đúc lắm, bởi vì đây cũng có nhiều quán ăn nó nho nhỏ ấy. Đó, mặc dù ngày Quốc Khánh ấy, nhưng mà ít khi thấy cờ Trung Quốc lắm. Đây này, mãi mới thấy một ông chú lái xe ba gác này cắm một cái lá cờ nho nhỏ ở xe. Cũng rất là nhiều những chiếc xe máy đây, xe máy điện. Buổi tối là người ta, khi mà người ta đi về ấy, không còn chỗ để nữa, trên vỉa hè cũng đã chật kín ấy, thì người ta để xuống lòng đường như vậy luôn. Đó. Và để đến sáng hôm sau. Trung Quốc thì cũng giống như là Việt Nam mình thôi mọi người ạ. Việc chúng ta đến đây du lịch thì theo Linh nghĩ rằng là không có gì mà đáng lo đâu. Ở đây thì với một cái hệ thống camera dày đặc và người dân thì cũng rất là thân thiện. Vậy nên là đến những cái khu vực, những cái thành phố của Trung Quốc thì chúng ta không phải lo lắng điều gì cả. Đó. Trước đây thì Linh còn khám phá những cái khu vực nông thôn cơ, thì còn chưa sợ, huống hồ là những cái khu vực thành phố với đầy đủ gọi là hệ thống an ninh, cũng như là người ta đa phần những người dân thì người ta cũng gần gũi và rất là hỗ trợ cho người nước ngoài. Đó, nếu mà quý vị khán giả xem nhiều video của Linh thì mọi người sẽ nhận ra điều này thôi. Đây là thịt gì? Dê hay cừu nhỉ? Xiên dê hay cừu gì đó mọi người ạ. Đi qua một cái cửa hàng bán rau và cho quý vị khán giả xem này. Đó, quý vị khán giả có thấy những cái cô đang cầm những cái túi rau này không? Đó. Hay kể cả bên trong vẫn có những cái người khác đang lấy nữa. Đây là những cái rau mà siêu thị này người ta bán không hết, và đến cái giờ mà chuẩn bị đóng cửa này thì sẽ cho những cái người dân người ta đến lấy vậy thôi, chỉ đơn giản là vậy thôi. Đó, trong này thì có mấy người đang lấy cơ. Và đương nhiên là không phải tính tiền mọi người nhé. Nếu mà tính tiền thì không nói chuyện làm gì rồi. Đó. Ở đây thì lại là một quầy sầu riêng. Đó, người Trung Quốc họ rất là thích ăn sầu riêng luôn. Có nhiều người người ta đến cái khu vực Đông Hưng, một cái thành phố cửa khẩu sát với Móng Cái của Việt Nam ấy. Sau đó là họ sẽ đi sang Việt Nam chỉ để là ăn gọi là sầu riêng thôi mọi người ạ. Bởi vì là ở bên sầu riêng ở bên Trung Quốc là người ta bán đắt hơn khá. Vậy nên là người ta sẵn sàng là người ta gọi là làm cái thủ tục để đi bộ sang Việt Nam qua cầu Bắc Luân. Đó, cầu của giữa hai quốc gia ấy. Sau đó là đến khu vực chợ của Móng Cái đó để mà ăn sầu riêng. Đó, đây là gọi là hình ảnh rất là dễ bắt gặp khi ở cửa khẩu mọi người sẽ thường xuyên thấy, bởi vì Linh cũng có những người bạn như vậy, những người bạn Trung Quốc họ cũng sang Việt Nam như vậy chỉ để ăn sầu riêng thôi. Mình muốn ăn hàu quá. Opa. Xin chào của Nhớ các bạn.
我外国我买啊5个5个5个送儿子的。 5个5个。15 tệ, khoảng 50.000. Đó, ngon chưa? Chút xào các bạn. Quán này là quán chè. Ồ, còn rất là nhiều loại chè đây. Ăn gì bây giờ nhỉ? Ở Trung Quốc người ta làm cái menu là nhiều món lắm, cho nên là việc mình lựa chọn rất là đau đầu luôn. Nếu mà khoảng 2-3 món thôi thì chọn dễ hơn.手抓饼啊，好，要稍等一下哦。Này đấy. Chơi treo什么啊？手抓饼，手手抓饼。 Sầu sa thì đó, thưa quý vị khán giả, rất là nhanh thôi thì Linh đã nhận được cái bát chè của mình rồi. Đây là chè Thạch Long nhãn. Trong này thì có cả nhãn này, có cả hạt sen này, và hình như là có cả quả táo đỏ đây. Đó. Và bây giờ đã là 23 giờ 30 phút rồi, mình vẫn còn đang cố ăn một bát chè như vậy đây. Phải nói là hôm nay đã đi cả ngày rồi, mà kết thúc cuối ngày bằng một cái bát chè mát lạnh như này thì quá là hợp lý luôn. Nhưng mà có vẻ như là nó sẽ không tốt cho sức khỏe đâu. Mình ăn là bởi vì mình thích thôi. Đó. Và ngày hôm nay thì Linh đã dẫn quý vị khán giả chúng ta cùng đến với một khu phố rất là sầm uất của thành phố Thâm Quyến thuộc tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc. Sau đó thì Linh đã đưa mọi người về gần với một con đường, một con phố cũng gần với nơi khách sạn mà Linh thuê ở trong những ngày hôm nay. Và hôm nay là một ngày Quốc Khánh, là ngày mùng 1 tháng 10, ngày Quốc Khánh của Trung Quốc. Đó. Và trong những tập tới thì Linh sẽ đưa thêm những hình ảnh khác về thành phố Thâm Quyến này gửi đi gắm đến quý vị khán giả với nhiều những chủ đề khác nhau hơn. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.